Chào các bạn đã quay trở lại với channel của mình, và hôm nay mình sẽ đi thẳng trực tiếp vào vấn đề, đó là mình sẽ unbox NU này ra. 12 Pro. Đây là một chiếc iPhone 12 Pro màu vàng 256GB. Mình mới vừa lấy ngoài tiệm về nha, nên là nó rất là... Ok, let's start. Mình rất là excited, rất là phấn khích từ hồi sáng đến giờ rồi, nên là đây là cái điện thoại mà mình dùng tiền lương đi làm full time đầu tiên của mình để mua cái này. Mới nhận lương về ngày hôm qua luôn, nên là sáng này đi lấy cái iPhone này về. Ba hộp trân châu, no, 4 hộp trân châu, 3 hộp lưỡng, 1 hộp mini. I'm so excited. Bây giờ mình sẽ lấy cái điện thoại này ra, lấy ra. Hình như mình đã thấy dấu vân tay khi mình chạm lên cái viền này rồi, bởi vì cái viền của iPhone 12 Pro đó là nó làm từ stainless steel, có nghĩa là thép inox, nó rất là bóng. Thì còn mặt sau thì mặt nhám để chống bám dấu vân tay. Cái logo Apple thì nó là mặt gương, nên nó sẽ rất là bóng. Và ok, đây là tấm giấy nó bọc che màn hình lại. Bây giờ mình sẽ lột ra tiếp. Bây giờ đi tiếp. Đẹp quá. Đi tiếp. Bây giờ mở tiếp. Đây đó, như các bạn thấy mình đang quay trên chiếc iPhone 12 của chiếc iPhone 11 của mình. Đẹp quá các bạn ơi, rất là bóng bẩy, rất là sang chảnh. Vàng là mất tiền rồi. Cảm giác khi cầm vào cái iPhone đó bạn, nó mát, rất là mát tay, y như là money. Khi các bạn đắp lên trán thì rất là mát. Thì iPhone thì các bạn cầm lên là tay rất là mát. Bây giờ mình sẽ bật cái iPhone này lên. Lên không? Lên rồi. Hộp iPhone thì nó sẽ có USB-C và cái giấy hướng dẫn sử dụng, và cũng như là cái miếng thọc sim để mở bỏ sim vào ấy. Cái hộp rất mỏng nên là nó đơn giản như vậy thôi.